Zambia là một quốc gia không giáp biển nằm ở phía nam châu Phi, giữa Cộng hòa Dân chủ Congo, Tanzania, Malawi, Mozambique, Zimbabwe, Botswana, Namibia và Angola. Với vị trí của mình, Zambia có sự đa dạng địa hình và một hệ sinh thái thiên nhiên độc đáo. Lá cờ của Zambia là lá cờ chữ nhật có nền màu xanh lá cây với một con đại bàng màu cam đang bay trên một khối hình chữ nhật gồm ba sọc dọc từ trái sang phải lần lượt là màu đỏ, đen và cam. Màu đỏ tượng trưng cho cuộc đấu tranh vì tự do của người da đen ở Zambia, màu cam là sự giàu có về khoáng sản của đất nước và màu xanh lá cây là đại diện cho tài nguyên thiên nhiên. Con đại bàng đang bay tượng trưng cho sự tự do ở Zambia và khả năng vượt lên trên các vấn đề của đất nước.